Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau tiết thanh minh, chính phủ đột ngột đưa ra cảnh báo khẩn cấp. Gần đây sau tiết thanh minh, những trường hợp xuất hiện bệnh nhân sốt cao, lập tức đến bệnh viện gần đó tiến hành đăng ký. 8 giờ tối, mẹ đang trực ở bệnh viện, đột nhiên gửi một bức ảnh vào nhóm gia đình. Đó là ảnh gia đình chúng tôi chụp sau khi dọn mộ xong ngày hôm qua. Ở khoảng không phía sau bức ảnh, có một bóng người cao lớn màu đen. Mẹ gửi một tin nhắn đến, bệnh viện có đầy bệnh nhân. Hắn lại xuất hiện rồi. Bố tôi cau mày, trán đầy mồ hôi mịn, tay ông ấy đang run rẩy. Sau khi viết xóa nhiều lần, mới gửi tin nhắn thoại vào trong nhóm gia đình. Có thể là côn trùng bay hay gì đó không? Đậu trước ống kính rồi bóng mẹ tôi không trả lời ngay. Bà ấy gửi thêm một bức ảnh nữa. Trong ảnh là mẹ tôi đang bệnh, có rất nhiều bệnh nhân, trong ảnh là mẹ tôi đang kiểm tra xung quanh họ có hàng chục bóng đen đang đứng. Mặc dù hình dạng của mỗi bóng đen đều khác nhau, nhưng tất cả họ đều ở một tư thế rất kỳ lạ, đứng trước giường của từng bệnh nhân. Sau khi nhìn thấy tất cả, bố tôi lập tức đứng yên tại chỗ. Mặt ông ấy trắng bệch như tờ giấy trắng. Sau đó, bố tôi muốn liên lạc với mẹ tôi, nhưng làm cách nào cũng không thể liên lạc được nữa. Cuối cùng tôi cũng nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Hắn là cái thứ gì vậy? Bố tôi hoảng sợ, ra hiệu tôi im lặng. Hắn không có tên, sau này cũng chỉ là nghe người già trong nhà nói. Khi bố còn nhỏ, hắn từng xuất hiện trên diện rộng một lần. Hình như thời gian cũng là sau tiết thanh minh. Không ai biết tại sao hắn lại xuất hiện. Chỉ cần biết là đầu tiên hắn sẽ xuất hiện trong ảnh chụp. Sau một thời gian, hắn sẽ đến hiện thực. Đưa những ai nhìn thấy hắn đi. Tôi có thể cảm thấy khi bố tôi nói đã bắt đầu phát run. Nói xong, bố tôi đã sắp xếp túi đồ muốn đưa tôi đến bệnh viện tìm mẹ. Chúng tôi đi thẳng đến nhà để xe dưới lòng đất. Bố tôi mở túi đồ ra, bên trong là quần áo vừa giặt xong. Thay quần áo trước đã, cái này hoàn toàn mới, không có mùi gì. Nghe nói thứ đó rất nhạy cảm với mùi, cũng sợ ánh sáng. Bố tôi lấy quần áo cũ của chúng tôi, ném lại trong nhà để xe trên đường đến bệnh viện. Mọi thứ thật kỳ lạ. Bây giờ là 8 giờ tối, trên những con phố đông đúc trước đây, bây giờ chỉ có một vài người lẻ đốt tiền giấy trên đường. Trên những con phố đông đúc trước đây, rõ ràng là đã trôi qua một tuần rồi mà. Bố tôi và tôi nhanh chóng đến bệnh viện. Không biết có phải là do cảnh báo của chính phủ hay không, hay là gần đây đúng là quá nhiều người bị bệnh so với đường phố vắng vẻ. Hiện tại toàn bộ bệnh viện nơi nào cũng là một mớ hỗn độn. Khoa của mẹ tôi ở trên tầng 2 của bệnh viện. Khi chúng tôi lên tầng 2, tin thấy một nhóm người vây quanh. Ở giữa đám đông có một tiếng kêu khóc của một người đàn ông trẻ. Mẹ tôi ở đó để an ủi đối phương. Của một người đàn ông trẻ nhận người đó hóa ra là hàng xóm ở quê, Nhị Quân. Điều này càng khiến người ta nghi ngờ. Quê tôi cách nơi đây hơn 1000 km. Tại sao Nhị Quân lại chạy đến bệnh viện này? Nhìn dáng vẻ của Nhị Quân, rõ ràng là có chuyện gì lớn đã xảy ra. Bố tôi đi qua và ra hiệu cho mẹ tôi. Sau đó hỏi Nhị Quân, sao cậu lại ở đây? Nhị Quân nhìn thấy bố tôi nửa ngày sau mới phản ứng lại. Lão Trương ca, gần đây không biết vì sao đau đầu, phát sốt, có chữa nào cũng không chữa được. Cho nên em mới tới bệnh viện lớn này khám bệnh. Nói xong anh ta liền quỳ xuống đất. Cho nên em mới tới biết bố mẹ em đã chết. Không phải nói Nhị Thúc Nhị Thẩm mới hơn 60 thôi sao? Đột nhiên lại chết, cũng không biết bị thứ gì làm hại. Chúng tôi đều cau mày. Nhị Quân lúc này mới lấy ra một đoạn video. Trong video là một vũng máu. Trên vũng máu có 2 bộ quần áo, nhưng không có thi thể hay thịt vụn. Sau khi nhìn thấy tất cả, mặt bố mẹ tôi trắng bệch, cắn chặt môi. Những người xem náo nhiệt ở bên cạnh cũng bắt đầu nôn mửa. Hình ảnh này thật sự quá kỳ lạ. Bố tôi lấy đến xem đi xem lại video mấy lần, rồi từ từ phóng to một góc. Sau đó phát hiện cách vũng máu không xa, có một bóng người đen thui mơ hồ đứng đó. Theo lý thuyết, người bình thường không cao bằng tường, nhưng cái bóng đen kia, đầu của nó thì cao hơn tường. Nhị Quân cũng sửng sốt và thốt lên, đó là gì vậy? Có thể là gấu đen hay gì đó không? Người bên cạnh nói trước, nhưng những người gần đó bắt đầu phản bác. Nhìn kỹ lại đi, nó cao hơn cả bức tường. Anh đã từng nhìn thấy một con gấu đen nào lớn như vậy chưa? Thứ này có thể là hung thủ đã giết bố mẹ cậu, nhưng nó quá mờ, không thể nhìn thấy nó là gì. Trong rừng già thứ gì cũng có, tôi phải trở về xem. Thứ đó đã giết bố mẹ tôi nhất định phải giết nó. Người anh em, nghe anh trai nói này, thứ này rốt cuộc là gì? Ai cũng không biết, cậu liều lĩnh xông đến, không cẩn thận thì sẽ tự làm hại mình. Những người gần đó cũng khuyên Nhị Quân mới dần bình tĩnh lại, nói chuyện thêm vài câu. Bố tôi kéo tôi và mẹ tôi có chút mơ hồ. Bố, tại sao không nói với Nhị Quân rằng có thể là hắn? Bố tôi lắc đầu, không được, không thể nói. Những người trong bệnh viện và Nhị Quân rõ ràng là không biết đến sự tồn tại của hắn. Nói thẳng ra cũng không ai tin, ngược lại còn gây hoảng loạn. Tôi cau mày, tôi cảm thấy như mình nhớ ra điều gì đó. Con nhớ bố mẹ của Nhị Quân không phải đã chết từ lâu rồi sao? Mấy năm trước bố còn đưa con về dự đám tang mà. Video vừa rồi, cảm thấy có chỗ nào đó không đúng. Sau khi nghe câu hỏi của tôi có thể cảm thấy rõ ràng là bố tôi sửng sốt một chút. Ông ấy không trả lời câu hỏi của tôi, thay vào đó là quay đầu nhìn mẹ tôi.
Em gọi anh đến bệnh viện là có chuyện gì vậy? Mẹ tôi kéo tôi và bố tôi đến góc không có người, nhẹ nhàng nói. Sau khi tôi gửi cho anh bức ảnh cuối cùng, bệnh viện bị một sinh vật lạ tấn công. Sau đó chúng em phát hiện một số bệnh nhân mất tích không thể giải thích được. Trên mặt đất chỉ có một ít máu và quần áo bệnh nhân mặc trước đó. Nhưng cho dù là bị sinh vật nào đó rớt chớt thì cũng phải còn sót lại thịt vụn trên mặt đất. Nhưng chúng em đã lục soát toàn bộ bệnh viện, nhưng đều không có gì. Nhưng đó chưa phải là điều đáng sợ nhất. Nói đến đây, sắc mặt của mẹ tôi càng ngày càng khó coi. Tôi có thể cảm nhận được giọng nói của bà ấy run rẩy dữ dội. Điều đáng sợ nhất là em phát hiện những người mất tích này tất cả đều có một điểm chung. Đó là sau khi quét mộ vào ngày Thanh Minh xong, trong ảnh chụp có xuất hiện bóng đen. Trong đó còn có mấy người là đồng hương của chúng ta. Bố tôi nghe thấy vậy liền sững sờ. Ý của em là sự xuất hiện của hắn có thể liên quan đến việc quét mộ. Mẹ tôi không biết có nên gật đầu hay không. Trong khi họ đang thảo luận về tất cả những điều kỳ lạ này, cả bệnh viện bỗng nhiên chìm vào bóng tối. Gần đó đột nhiên có tiếng động lạ, giống như tiếng móng vuốt cọ sát trên gạch lát sàn. Tôi sợ hãi quay người lại. Nhưng trong bệnh viện tối đen như mực, không nhìn thấy gì cả. Sau vài chục giây, điện của bệnh viện đã khôi phục trở lại. Nhưng giây tiếp theo tôi rùng mình. Cửa sổ kính bên cạnh chúng tôi bị cắt gọn gàng thành một cái lỗ lớn, một vết chân dài trên mặt đất, kéo dài đến nhà vệ sinh ở cuối hành lang. Mọi ánh mắt đều chú ý đến cái lỗ trên mặt kính và dấu chân trên mặt đất. Mọi người bắt đầu bàn tán, đây là có chuyện gì đang xảy ra? Lúc nãy vừa phát sinh chuyện gì vậy? Bố mẹ tôi nín thở. Trên trán họ đều là mồ hôi lạnh, thì chỉ nghi hoặc nhìn cái lỗ trên kính, không khác gì với những người khác. Từ hành động này có thể phán đoán được, Nhị Quân chắc chắn không biết về hắn. Chỉ là bố mẹ không có thời gian để quan tâm đến phản ứng của mẹ tôi đang run rẩy. Phải làm sao đây? Chúng ta phải làm gì bây giờ? Bố tôi không nói gì, chỉ lặng lẽ nhìn bóng đêm bên ngoài. Chắc là ông Ất đã phát hiện ra gì đó. Sau đó đè giọng nói xuống thật thấp. Trong bệnh viện hiện tại có lẽ không còn an toàn nữa. Chờ chút nữa, chúng ta đi theo dòng người rời khỏi nơi này. Lúc này nhân viên bảo vệ của bệnh viện cũng nghe thấy nhanh chóng chạy đến đây. Đội trưởng bảo vệ đầu trọc chỉ định một thanh niên gầy gò. Tiểu Lưu, đi xem chuyện gì đang xảy ra. Đội trưởng, hay là báo cảnh sát đi. Không được. Báo cảnh gây ảnh hưởng quá lớn đến bệnh viện và bệnh nhân. Nếu không có gì xảy ra, tất cả chúng ta sẽ bị sa thải. Tiểu Lưu chỉ có thể kiên trì đi vào bên trong. Một đám người cũng tò mò nhìn theo phía sau Tiểu Lưu. Nhìn vào trong, Tiểu Lưu đi vào rồi. Bên trong vẫn im lặng, chờ 2 phút. Đội trưởng mất kiên nhẫn rồi, Tiểu Lưu rốt cuộc có chuyện gì vậy? Nhưng bên trong nhà vệ sinh vẫn yên tĩnh. Ngay khi đội trưởng đầu chọc định đi vào, một chất lỏng màu đỏ từ nhà vệ sinh chậm rãi chảy ra. Mắt tôi mở to, nỗi sợ hãi không thể nói thành lời. Chất người rồi, đột nhiên có người phát ra tiếng hét. Đám đông lập tức nổ tung, vô số người chạy đi khắp nơi, muốn tránh xa bệnh viện một chút. Bố mẹ tôi và tôi cũng chạy theo đám đông ra khỏi bệnh viện. Vừa mới chạy ra khỏi bệnh viện, điều đáng sợ hơn là những gì xảy ra sau đó. Sau tiết thanh minh, chính phủ đột ngột đưa ra cảnh báo khẩn cấp. Gần đây, sau tiết thanh minh, những trường hợp xuất hiện đau đầu lập tức đến bệnh viện gần đó tiến hành đăng ký. 8 giờ tối, mẹ đang trực ở bệnh viện đột nhiên gửi một bức ảnh vào nhóm gia đình. Đó là ảnh mà gia đình tôi chụp sau khi dọn mộ xong ngày hôm qua. Ở khoảng không phía sau bức ảnh có một bóng người cao lớn màu đen. Mẹ gửi một tin nhắn đến, mẹ gửi bệnh viện có đầy bệnh nhân, bệnh viện có đầy lại xuất hiện rồi. Bên ngoài bệnh viện vốn có rất nhiều đèn đường và cửa hàng. Đáng lẽ mắc nói phải có ánh đèn mới đúng, nhưng bây giờ bốn phía lại là một mảnh tối đen như mực, thậm chí còn có sương mù, giống như chỉ còn lại bệnh viện thôi. Mẹ tôi lập tức nhận ra có gì đó không ổn, không dám tiếp tục đi tiếp. Đám đông lúc này cũng bùng nổ. Có chuyện gì vậy? Lúc mới đến bên ngoài vẫn còn sáng mà, sao bây giờ lại tối đen hoàn toàn rồi? Có thể là mất điện không? Làm sao có thể? Nếu mất điện rồi, thì tại sao bệnh viện có điện được? Đúng vậy, còn có sương mù dày như vậy làm sao có thể có sương mù vào ban đêm? Gọi cảnh sát đi, mau báo cảnh sát. Lúc này mọi người mới nhận ra phải báo cảnh sát, nhưng họ sớm phát hiện ra, bất kể họ gọi điện thoại như thế nào, điện thoại liên tục hiển thị không có tín hiệu. Một số người dũng cảm bắt đầu dùng đèn pin để thắp sáng, từ từ đi vào trong bóng tối. Còn có một số người ở lại tại chỗ do dự. Bố tôi nhìn mẹ tôi, ra hiệu chúng tôi chờ ở chỗ cũ. Xem tình hình đi. Xung quanh là sự im lặng chớp chốc. Nhưng vài phút sau đó, tiếng hét chói tai đã phá vỡ màn đêm chớp chốc này. Tiếp theo là tiếng thứ hai. Và cùng lúc đó là âm thanh cầm rú của dã thú. Hoặc tiếng gãy xương. Một số người bước vào bóng tối, lại bắt đầu chạy về. Đám đông lập tức lại hỗn loạn. Mọi người lại chạy vào bệnh viện. Sau khi toàn bộ đám đông đều trở về bệnh viện, đội trưởng bảo vệ đầu chọc ra lệnh khóa cửa lại để ngăn chặn những sinh vật lạ trong bóng tối tấn công. Lúc này, tất cả mọi người trong bệnh viện đều hoảng sợ, không biết chuyện gì đã xảy ra. Những người chạy từ trong bóng tối trở về đột nhiên khỏe lại, như nhớ ra cái gì, lập tức quay đầu về phía Nhị Quân. Tôi thấy rất nhiều máu và quần áo trong bóng tối, cách những người đó chớt, giống như bố mẹ của anh chàng này vậy. Có phải là do anh chàng này dẫn những thứ kỳ quái đó đến không? Âm thanh này càng ngày càng lớn. Mọi người cũng đều nhìn về phía Nhị Quân. Người này tiếp tục chỉ mũi dùi về phía Nhị Quân. Anh ta phải biết điều gì đó. Nhị Quân không biết phải làm gì, tôi cũng không biết.
Những người xung quanh đều không tin, không thể nào. Chắc anh biết gì đó. Bố mẹ cậu bị rớt bởi thứ kỳ quái đó. Chắc là thứ đó muốn rớt cậu nên mới đuổi đến đây. Đội trưởng bởi vì là đến sau, nên chưa xem qua video của bố mẹ Nhị Quân. Vậy là đội trưởng liền chất vấn Nhị Quân, đó là thứ gì? Nhị Quân lấy video đó nhưng ra, đội trưởng xem ra cũng không biết đó là cái gì. Những người khác thì thầm, đồng chí đội trưởng, anh phải nhìn thật kỹ, ngoại trừ thứ kỳ quái đó thì còn có thứ gì có thể làm ra chuyện kỳ lạ như vậy? Nhị Quân đang đỏ mặt, không biết phải nói gì. Bố tôi đột nhiên nói, video này vừa nhìn là biết ở nông thôn, cách đấy rất xa, cho dù ở nông thôn có thứ kỳ quái, cũng không thể đuổi theo xa như vậy được. Bố tôi nói vậy, những người khác cũng không biết cách phản bác, không tiếp tục quấy rầy Nhị Quân nữa. Nhị Quân xin lỗi bố tôi xua tay, tất cả đều là đồng hương chăm sóc lẫn nhau cũng là bình thường. Chỉ là bây giờ mọi người đều bị mắc kẹt trong bệnh viện này, cũng không biết phải làm gì. Lúc này mẹ tôi bỗng nhiên chạm vào bố tôi nhận được tín hiệu liền đi đến nơi không có ai. Mẹ tôi nói, em cảm thấy có gì đó đang nhìn chúng ta. Bố tôi cau mày, cầm điện thoại lên và chụp ảnh ở chế độ tự sướng. Quả nhiên xung quanh chúng tôi là vô số bóng đen. Lúc này đội trưởng cho mọi người vào nhà ăn, bởi vì ba mặt của nhà ăn đều là tường, ngoài ra còn có kính cường lực. Mọi người ở lại với nhau cũng có thể an toàn hơn một chút. Đội trưởng kiểm tra mọi nơi bên ngoài. Chẳng bao lâu chúng tôi đã nghe thấy giọng nói của anh ấy. Bức tường ở gần cuối có dấu chân. Hai nhân viên an ninh khác lập tức chạy tới. Không bao lâu sau, tôi chỉ nghe thấy một số âm thanh vụn vặt, sau đó là một trận đánh rất ác liệt. Sau khoảng 10 phút, đội trưởng lùi ra khỏi ống nước. Nhị Quân tiến lên, muốn hỏi cụ thể rốt cuộc là có tình huống gì. Khoảnh khắc đó tôi nhìn thấy bóng lưng của Nhị Quân, đột nhiên cảm thấy có chút khác biệt. Đợi đến khi Nhị Quân lại tôi mới phát hiện ra vấn đề. Anh ta bây giờ đi đường đều là hai chân không chạm đất cùng một lúc, đặc biệt là khi đi bộ. Khi ống quần di chuyển lên nơi cổ chân có thể nhìn thấy được có một mảng lông đỏ dày đặc. Tôi run rẩy nhìn bố tôi. Ba, con cảm thấy đó không phải là Nhị Quân, mà giống như là một loại quái vật biến thành Nhị Quân vậy. Hơn nữa, con thực sự anh ấy đã chết từ lâu rồi. Bố tôi nhìn Nhị Quân ở phía trước, đột nhiên run rẩy, lẩm bẩm một mình, chết rồi. Có lẽ chúng ta cũng chết rồi. Tôi nhìn dáng vẻ thần kinh đó của bố tôi, sợ hãi. Tôi không hiểu tại sao ông ấy lại đột nhiên nói như vậy, nhưng nhanh chóng trở lại bình thường. Sau đó, đèn trong bệnh viện lại tắt, tiếng móng vuốt sắc nhọn cào lên mặt đất có ở khắp mọi nơi. Tôi chỉ cảm thấy màng tai của mình dường như có thể sẽ bị phá vỡ. Lần này mọi người hoàn toàn sợ hãi, điên cuồng. Nhiều người bắt đầu la hét, mau chạy đi, ở đây không an toàn. Bố tôi muốn nhắc nhở mọi người rằng ở lại đây là an toàn. Ông ấy hét lên rằng chúng quá thông minh rồi, bây giờ chúng đang cố tình tạo ra sự hoảng loạn, phân tán mọi người, đổ rớt chót chúng ta từng người một. Nhưng đám đông bây giờ ở đâu còn quan tâm nhiều như vậy. Tất cả đều chạy ra ngoài bệnh viện. Trong bệnh viện càng ngày càng ít người. Chúng tôi chỉ có thể chạy theo đám đông. Nhưng sau khi xông vào bóng tối, dòng người ngày càng phân tán. Bây giờ xung quanh chúng tôi, ngoại trừ gia đình 3 người chúng tôi và Nhị Quân, còn 5 người khác không quen biết. Số lượng càng ít, thứ đó càng táo bạo. Tình hình hiện tại rất nguy hiểm. Thế là bố tôi hét vào mặt mọi người. Giờ mọi người phải ở bên nhau, di chuyển gần nhau, nếu lại tách ra, chắc chắn không ai trong chúng ta có thể sống sót. Tiếng la hét thảm thiết và âm thanh gặm nhấm ở khắp nơi. Mọi người đều đồng ý với đề nghị của bố tôi, nhưng bây giờ xung quanh là bóng tối, không thể phân biệt phương hướng, không ai biết nơi nào an toàn cả. Cách phía tây bệnh viện 5 km có một đồn cảnh sát. Chúng ta có thể chạy đến đó để được giúp đỡ. Đột nhiên có người trong đám đông đề nghị, mọi người đều đồng ý, thế là chạy về hướng theo trí nhớ. Bố tôi bỗng nhiên như nghĩ ra điều gì đó, thế là mở miệng, báo số 1, 2, 3, 10. Tôi đổ mồ hôi lạnh, rõ ràng là 9 người. Người thứ 10 ở đâu ra? Chẳng lẽ nói, tôi cầm đèn pin nhìn theo ánh đèn mơ hồ, nhắm thẳng vào phía sau. Trong bóng tối phía sau đội có một người đàn ông không quen biết đi theo. Người đàn ông nói, tôi vừa vô tình bị tách khỏi nhóm trước đó. Tôi có một mình, vì vậy sợ, tôi đã đi theo mọi người. Cũng may là tự mình dọa mọi người đều ý thức được nguy hiểm. Vì vậy, tăng nhanh khoảng nửa tiếng sau, cả đội cuối cùng cũng nhìn thấy ánh sáng cách đó không xa. Mọi người đều như phát điên chạy về phía ánh sáng, cuối cùng cũng thoát khỏi bóng tối. Mọi người đều vui mừng, cảm thấy nguy hiểm đã được dỡ bỏ. Thế là họ quyết định về nhà. Mẹ tôi hỏi ý kiến của bố vẫn cảm thấy khu vực này an toàn, chúng ta có thể qua đêm ở đó. Ngày hôm sau trực tiếp mua vé máy bay rời khỏi đây. Thế là bố tôi cầm điện thoại và nói với chúng tôi, để tôi gọi taxi đến. Trên xe taxi có mùi hôi, nên sẽ an toàn hơn. Sau đó ông ấy mở một phần mềm xe hơi và gửi tin nhắn cho tài xế. Khi nào anh đến thì mở đèn xe, nhấn còi. Tài xế trên FEP đáp lại ok. Sau khi làm xong tất cả tôi bắt đầu quan sát xung quanh. Rất nhanh lại phát hiện có gì đó xung quanh có những đám người lẻ tẻ, nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó đang nhìn chằm chằm vào mình. Và tại sao họ lại đốt tiền giấy? Tiết thanh minh đã trôi qua 1 tuần rồi. Thậm chí tôi còn nhìn thấy thỉnh thoảng có người đi qua sẽ quay lại và mỉm cười kỳ lạ với chúng tôi. Cả thành phố trông thật kỳ lạ. Tôi quay đầu lại nhìn bố tôi.
con cảm thấy có gì đó không ổn. Không phải, là rất không thích hợp. Tôi hỏi lại. Con phát hiện ra gì à? Tôi nghĩ, bây giờ mới 11 giờ tối. Trên đường phố không nên lạnh lẽo như vậy mới đúng. Trên đường đến bệnh viện có gió lớn, nhưng bây giờ chút gió cũng không có. Bố tôi hoảng hốt nhìn xung quanh, của thật không có gió. Yên lặng đến bất thường, mặc dù bốn phía có người, nhưng lại kỳ lạ không có một chút âm thanh nào. Nhưng chúng tôi vẫn chưa kịp suy nghĩ những gì đang xảy ra. Taxi đang đến, tài xế liên tục giục chúng tôi lên xe. Bố tôi nhìn chằm chằm vào tài xế. Tài xế có vẻ rất vội vàng hét lên, mau lên xe đi, đừng chậm trễ làm mất thời gian. Bố tôi nói, ám hiệu là gì? Tài xế không để ý đến bố tôi, chỉ là liên tục giục chúng tôi lên xe. Dường như thật sự không biết ám hiệu là gì. Thấy chúng tôi không lên xe, hắn mắng một câu rồi lái xe đi. Vài phút sau đó, điều khiến tôi kinh ngạc đã xảy ra. Có một chiếc xe giống y lại xuất hiện. Biển số xe và tài xế đều giống nhau. Lần này anh ấy mở đèn flash đôi, nhấn còi. Tình huống gì thế này? Sắc mặt bố tôi trông rất xấu. Nói, không đúng. Chuyện quái gì vậy? Rốt cuộc là ở đâu xuất hiện vấn đề? Tôi và mẹ mơ hồ nhìn nhau, cũng không biết chuyện gì đã xảy ra. Nhưng lúc này, Nhị Quân ở cách đó không xa bỗng nhiên, chạy đi. Mau chạy đi. Chúng tôi đột nhiên nhìn về phía Nhị Quân. Một cảm giác lạnh thấu xương ập đến. Phía sau Nhị Quân là một cái bóng đen cực kỳ khủng bố. Đó là con quái vật ở trong ảnh. Bố tôi lớn tiếng nói, trong miệng lẩm bẩm nói, đã đến lúc nào rồi? Thứ đó đã có thể giết người không kiêng dè rồi. Không cho phép chúng tôi nghĩ cả nhiều. Nhà ba người chúng tôi nhanh chóng lên xe, nhưng Nhị Quân lại bị bóng đen bắt về. Mẹ tôi ngồi trong xe, cảm xúc phức tạp. Bố tôi lập tức nói với tài xế, sư phụ, đi thôi. Vừa rồi anh cũng thấy đó, có thứ gì đó đang đuổi theo chúng tôi. Tài xế không nói gì, xe rất nhanh liền lái ra ngoài, nhưng cái bóng phía sau ngày càng nhiều, đuổi theo phía sau. Sau khi vất vả vứt bỏ một ít, bố tôi lại nhìn tài xế. Có phải là đi nhầm đường rồi không? Tài xế nhìn bố tôi, không sai mà, không phải các người đặt xe đi Nghĩa Trang sao? Bố tôi sửng sốt, điểm đến mà ông ấy đặt không phải là Nghĩa Trang, mà là đồn cảnh sát. Nhưng bố tôi mở điện thoại ra, trên điện thoại ghi rõ đích đến là Nghĩa Trang. Chúng tôi đều cau mày, không biết là tài xế có vấn đề hay là phần mềm có vấn đề. Lúc này tài xế bỗng nhiên nở nụ cười. Người anh em sao vậy? Tôi vừa lúc đến Nghĩa Trang quét mộ, liền nhận đơn đặt xe này của anh. Nếu các anh không đi thì xuống xe đi. Bố tôi suy nghĩ một lúc, nghĩ tới bốn phía có thể có quái vật xuất hiện bất cứ lúc nào. Cắn răng đi, nhanh lên là được. Đến Nghĩa Trang cũng không sao. Tài xế gật đầu, sau đó cho chúng tôi biết hôm nay đến Nghĩa Trang có thể bị kẹt xe. Chúng tôi đều ngạc nhiên, con đường này không có ai đi. Sao lại kẹt xe? Tài xế cười, bình thường không có ai đi. Nhưng hôm nay là ngày Thanh Minh, mọi người đều đi thăm mộ, chắc chắn là có nhiều người. Mấy người không có thời gian đâu, vừa đúng lúc đến thăm mộ. Khuôn mặt của gia đình chúng tôi đột nhiên trở nên rất khó coi. Hôm nay rõ ràng là ngày 11 tháng 4. Làm sao có thể là tiết Thanh Minh được? Hơn nữa bây giờ lại là buổi tối. Giờ này ai lại đi thăm mộ? Đột nhiên, tôi nhớ lại cảnh báo khẩn cấp của chính phủ. Chẳng lẽ tài xế này cũng xuất hiện ảo giác? Anh ta cũng bị bệnh. Bản thân anh ta không phát hiện sao? Hơn nữa theo cách tài xế hoàn toàn không giống như một người bị ảo giác nói. Tài xế còn nói với chúng tôi, các anh đó, tại sao không tự mang theo một ít giấy vàng hay gì đó? Trên này bán đắt lắm, chỉ mấy ngày nay có khách thôi. Bố tôi nói vài câu ứng phó, rồi lấy điện thoại ra. Một cảm giác lạnh toát xuất hiện. Trên điện thoại hiển nhiên là tiết Thanh Minh, ngày mồng 4 tháng 4. Lúc này tôi và mẹ tôi cũng mở điện thoại di động. Sau đó phát hiện đều là ngày mồng 4 tháng 4. Khi bố tôi mở phần mềm đặt xe lên, đột nhiên phát hiện đơn đặt là từ nhà đến Nghĩa Trang. Nhưng không phải chúng tôi vừa chạy ra khỏi bệnh viện sao? Đây lại là chuyện gì? Mẹ tôi lấy điện thoại ra, lục tìm album ảnh. Nhưng hình ảnh chỉ cập nhật đến ngày mồng 3 tháng 4. Những hình ảnh của những bóng người khổng lồ đen tối đó, tất cả đều đã biến mất. Tấm ảnh chụp cả gia đình tôi ở Nghĩa Trang cũng biến mất rồi. Chúng tôi rốt cuộc đang ở đâu? Chuyện gì đã xảy ra? Bố tôi vội vàng hỏi tài xế. Khi chúng tôi đứng chờ xe có phải là 4 người không? Không có, chỉ có 3 người thôi. Mặc dù hôm nay có sương mù, nhưng cũng là một người lớn. Tôi có thể không nhìn thấy sao? Không có Nhị Quân. Vậy những chuyện vừa rồi xảy ra với chúng tôi là sao? Chẳng lẽ Nhị Quân là giả? Nhưng mọi thứ đều rõ ràng. Chúng tôi cũng không biết phải làm gì nữa. Xe nhanh chóng đến Nghĩa Trang. Sau khi chúng tôi xuống xe, tài xế cũng xuống đi theo, thẳng vào Nghĩa Trang. Chúng tôi xuống xe, Nghĩa Trang đã có sương mù dày đặc rồi. Đột nhiên, mẹ tôi chỉ về phía xa, không nói được lời nào. Trong lớp sương mù ở phía xa, một bóng người khổng lồ, tối tăm. Hắn đến rồi, hắn đến rồi. Mẹ tôi bắt đầu hét lên. Nhưng chúng tôi vừa định chạy, tôi nhìn thấy chiếc xe bên cạnh đang bốc cháy. Trong ánh lửa, đó không phải là một chiếc xe bình thường, hóa ra là giấy dán. Chúng tôi lập tức chỉ cảm thấy da đầu mình tê dại. Nhưng chúng tôi không ngờ, chân tướng lại càng khủng bố hơn. Chúng tôi phát hiện nơi này không phải nghĩa trang công cộng của thành phố, hóa ra là nơi chôn cất tổ tiên ở quê. Lúc đó, tôi và bố mẹ tôi đối mặt nhau. Mọi người đột nhiên hình như ý thức được cái gì đó, thế là nhanh chóng chạy đến vị trí mộ tổ tiên. Đây là phần mộ của ông bà, cỏ dại bao quanh ngôi mộ, trông rất hoang vắng.
Rõ ràng đã nhiều năm rồi không có ai trở lại đây để thờ cúng. Lúc đó, cả gia đình tôi cuối cùng cũng nhớ lại mọi thứ. Tiết Thanh Minh chúng tôi căn bản không có đi quét mộ. Cả nhà chúng tôi chỉ tận dụng kỳ nghỉ để đi du lịch. Vì vậy, tất cả những gì đang xảy ra bây giờ rốt cuộc là sao? Lúc này, sương mù trong nghĩa trang dần dần tan biến. Hai bóng đen khổng lồ từ từ tiến về phía chúng tôi. Chúng tôi nhìn hai bóng đen kia, không hiểu sao lại cảm thấy rất quen thuộc. Và bóng người khổng lồ đen tối đó đứng cách chúng tôi không xa, nhưng không tấn công chúng tôi, chỉ lặng lẽ đứng đó. Nhìn chúng tôi vô thức muốn tiến thêm một bước. Mẹ tôi vội vàng kéo tôi lại. Đó là khi tôi nhận thấy trong nghĩa trang có rất nhiều người, bao gồm cả Nhị Quân. Nhưng Nhị Quân vừa rồi không phải đã bị những bóng đen kia bắt đi rồi sao? Đã bị rốt rồi à? Tại sao anh ta lại xuất hiện ở đây? Lúc này mẹ tôi cũng bắt đầu kêu lên, bởi vì bà ấy phát hiện những người mất tích trong bệnh viện cũng xuất hiện ở đây. Mọi người đều chưa chết, không biến mất, chỉ là bị bắt đến đây. Khoảnh khắc này, mọi người dường như đều nhận thức được điều này. Nhưng mà, tại sao vậy? Bố tôi đột nhiên quỳ trên mặt đất, lớn tiếng bật khóc. Xin lỗi, thật sự xin lỗi. Khoảnh khắc đó, tôi nhìn thấy một bóng người khổng lồ hình như có động đậy. Không biết tại sao, tôi bỗng nhiên cảm thấy tim mình đau đớn dữ dội. Dần dần bắt đầu trở nên mờ nhạt. Ký ức trong quá khứ từng chút một hiện lên trong đầu. Tôi nhớ khi còn nhỏ, gia đình tôi vẫn còn sống cùng với ông bà nội ở quê. Lúc đó điều kiện gia đình không tốt, nhưng đó là khoảng thời gian hạnh phúc nhất trong cuộc đời tôi. Hương hoa mùa xuân, gió đêm mùa hè, lá vàng mùa thu, còn có mùa đông, tuyết rơi dày đặc. Tất cả đều là những kỷ niệm đẹp của tôi về quê hương. Ông bà tôi từ nhỏ đã rất yêu tôi. Có thứ gì ngon, mặc đẹp, lần đầu tiên sẽ nghĩ đến tôi. Tự mình không nỡ tiêu tiền, nhưng không bao giờ keo kiệt với tôi. Tôi nhớ lúc đó ông nội còn đùa với tôi. Sau này nếu ông nội đi, con phải thường xuyên về thăm ông nội nha. Nhưng lúc đó tôi còn nhỏ, không biết ông nội nói gì. Hóa ra là ra đi mãi mãi. Rồi sau đó, bố mẹ tôi tìm được việc ở thành phố lớn. Gia đình tôi chuyển đến nơi này. Kể từ đó, thời gian chúng tôi về quê ngày càng ngắn. Mỗi lần bố mẹ đưa tôi về, chỉ ở lại tôi đã đòi trở về nhà. Bởi vì ở thành phố lớn có bạn bè, có trò chơi điện tử. Nông thôn chán quá. Tôi nhớ mỗi lần tôi quay lại, ông bà luôn đứng ở cửa nhìn tôi rời đi. Trong mắt như có ánh sáng, bây giờ nghĩ lại có thể là nước mắt. Sau khi ông bà mất, cả nhà chúng tôi rất ít khi về quê. Đôi khi gặp lại, có lẽ đã không còn nữa. Nhớ đến đây, mũi tôi đột nhiên cảm thấy chua chát. Đợi đến khi tôi tỉnh lại, chúng tôi đã ngồi trên xe xuống núi rồi. Tôi liếc nhìn thời gian, vẫn là tiết thanh minh ngày mồng 4 tháng 4. Tôi nhìn bố mẹ. Không sao nữa rồi, bố mẹ tôi trông có vẻ bối rối. Sao vậy? Hai bóng người khổng lồ đen kịt trong sương mù. Tất cả đã biến mất rồi. Mẹ tôi chạm vào đầu tôi. Thằng nhóc này nói gì thế? Làm gì có bóng đen lớn nào? Tôi cau mày nhìn xung quanh, một mảnh nắng chói chang, không biết chuyện gì đã xảy ra. Bố mẹ, hôm nay không phải chúng ta đi du lịch sao? Sao lại về quê rồi? Nghe tôi nói vậy, bố mẹ tôi nhìn nhau một cái, có chút lo lắng nói ra. Vốn là mẹ và cha con nói dối con là đi du lịch. Nhưng thực ra, bố mẹ muốn về quê quét mộ. Chúng ta đã nhiều năm không về quê rồi. Sợ con không đồng ý mới lừa con là đi du lịch. Sau đó con xuống máy bay, phát hiện là về quê, bắt đầu tức giận. Vậy nên bố mẹ liền đưa con đến nhà trước. Sau đó không phải con cũng nói là mình nhớ ông bà sao, cho nên tự mình lại chạy tới đây rồi. Sau khi nghe lời giải thích của bố mẹ, tôi không biết phải nói gì. Tất cả những gì đã trải qua trước đây chỉ là một giấc mơ do tôi ngủ quên. Nhưng nếu mọi thứ đúng như lời bố mẹ nói, tại sao tôi không nhớ được chi tiết vừa mới quét mộ? Tôi hơi phức tạp nhìn về hướng mộ của ông bà, tâm trạng rối bời. Đột nhiên tôi bảo bố mẹ dừng xe lại. Bố mẹ quay đầu nghi hoặc nhìn tôi chỉ giải thích thôi. Vừa rồi có vài lời rất quan trọng, con quên nói với ông bà. Hai người ở đây đợi con một chút, con sẽ quay lại ngay. Bố mẹ nhìn tôi với vẻ mặt phức tạp, cuối cùng gật đầu nói sẽ chờ tôi trên xe. Sau khi xuống xe, tôi chạy về phía mộ ông bà tôi. Tôi quỳ gối trước mộ ông bà, cuối cùng không nhịn được bật khóc. Ông bà, xin lỗi, con đến thăm hai người đây, con nhớ hai người lắm. Sau khi nghe thấy tiếng khóc của tôi, bố mẹ tôi cũng chạy đến. Đột nhiên tôi thấy rất nhiều bóng đen xuất hiện trở lại. Chỉ là lần này bọn họ biến thành một người. Ông nội đầu tiên đến và nhẹ nhàng vuốt ve đỉnh đầu tôi. Bà nội cũng đến và chạm vào đầu bố mẹ. Những ông bà lão khác đều từ từ đi tới, mỉm cười như những người lớn tuổi hiền từ. Sau đó cơ thể họ từ từ tiêu tan, bay lên bầu trời. Tôi nhìn bầu trời, đột nhiên nhớ ra một cách nói. Người chết sẽ trở thành những vì sao trên bầu trời, miễn là có người nhớ đến. Mối liên hệ của họ với thế giới này vẫn còn đó. Họ không thực sự chết, chỉ có lãng quên mới là cái chết cuối cùng. Có lẽ vì chúng tôi đã quên, khiến họ quên mất họ là ai, sẽ biến thành những cái bóng đen hình người khổng lồ đó, trở thành quái vật. Nhìn thấy tôi khóc thương tâm đến vậy, ba mẹ rất nghi hoặc nhìn tôi. Rõ ràng là họ không nhìn thấy bóng đen. Có lẽ vì ông bà nhớ tôi quá nhiều,
cho nên chỉ có tôi mới có thể nhìn thấy họ. Lúc đó tôi mới hiểu, tổ tiên nào lại không yêu thương con cháu của mình, làm sao họ có thể làm hại chúng tôi. Nhớ thương là điều con cháu nên làm. Bố mẹ cũng nhìn lên bầu trời, tổ tiên ở trên trời sẽ tiếp tục phù hộ cho chúng ta. Tôi lắc đầu, không, nên nói là chúng ta phải tiếp tục tưởng nhớ tổ tiên trên trái đất. Tôi thấy những người chót lúc này đều ở trong nghĩa trang tưởng niệm tổ tiên. Thì ra tất cả chỉ vì họ nhớ chúng tôi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Khi tôi còn nhỏ, tôi nghe dân làng nói, khi bà cố tôi còn trẻ, đã trộm con của người ta để ăn. Lúc bị bắt, người ta nhổ hết răng bà rồi. Ông tôi quá thương bà tôi, thường xuyên cho bà tôi tiền mua thịt béo để ăn, nhưng bà tôi vẫn cứ không vui. Bà cứng mặt nói, ngươi lấy thịt béo lừa gạt ta. Ông tôi cau mày nói, mẹ ơi, thịt béo nấu chín rất mềm, nạc cũng nhiều nữa, mẹ có thể ăn mà không cần răng, con đã lừa mẹ bao giờ đâu. Tôi nghe bà cố nói, thịt trên mông của trẻ là mềm nhất nên ngươi lừa gạt ta. Giọng nói của bà cố tôi vừa nói xong, ông tôi đã thay đổi sắc mặt. Đừng nói nhảm nữa, đừng quên tại sao mẹ lại không có răng này. Tôi nhìn bà cố dữ dội nhìn chằm chằm vào ông tôi một cái. Không phải bố ngươi, vô dụng, còn có mấy con sói mắt trắng nữa. Lúc đầu không nên ở lại, ba người các ngươi không ai hiếu thảo. Tất cả đều nhỏ dễ thương. Tôi có 6 đứa con khi tôi còn nhỏ, chỉ nuôi 3 người còn lại đã chết. Nghe ông nói là năm đó đại hạn khủng khiếp, chết đói. Nếu mẹ cảm thấy thịt béo khó ăn, đến nhà người con thứ 2 và người thứ 3, xem họ cho mẹ ăn gì. Gia đình họ nghèo, cuộc sống không tốt bằng nhà con. Giọng nói của ông tôi vừa rơi xuống, cửa nhà tôi mở rồi. Ông thứ 2 và ông thứ 3 của tôi đã vào tới cổng. Trong tay ông tôi cầm một chai rượu vang trắng, trong tay tam gia ta bưng nửa chậu thịt ngũ hoa. Tôi thấy mặt bà cố thay đổi, không vui, hỏi hai người làm gì ở đây. Ta không có tiền trong túi. Khi ta còn trẻ, có chút của hồi môn giá trị. Tất cả đều là đồ cũ, không ai biết mẹ tôi giấu đồ cưới ở đâu. Nhị gia và tam gia của tôi rất hiếu thảo với bà, luôn muốn của hồi môn trong tay mẹ mình. Nhưng bà cố tôi là không cho. Nhị gia ta cười nói, mẹ, con và anh thứ 3 đến thăm mẹ, con đã mang cho mẹ thịt ngũ hoa. Tam gia của tôi đem nửa chậu thịt đặt trước mặt bà cố của ta, trên mặt có nụ cười ân cần. Bà cố liếc mắt nhìn nửa chậu thịt trên bàn, tức giận nói miếng thịt hỏng này cũng lấy cho ta ăn. Lẽ ra ta không nên cho mấy đứa nhỏ dễ thương ăn. Vô dụng thật sự. Giọng nói của bà cố tôi vừa rơi xuống, nụ cười trên mặt tam gia của ta đã được phản chiếu. Ông tôi nói tôi luôn mua thịt béo cho mẹ ăn. Mẹ không có răng, thịt ngũ hoa bà không ăn được, đem về đi. Tam gia của tôi cau mày. Hắn như không nghe thấy ông tôi nói gì. Hắn đem nửa chậu thịt đầy đến trước mặt bà cố của tôi, thì thầm, mẹ nhìn kỹ lại miếng thịt ngũ hoa này xem. Bà cố tôi cau mày quát, bối rối nhìn tam gia. Tam gia nói, mẹ, lâu quá rồi mẹ chưa ăn thịt ngũ hoa, mẹ đã quên hương vị của thịt ngũ hoa rồi phải không? Giọng nói của ông nội tôi vừa rơi xuống, bà cô tôi cố nén mở to mắt. Bà cầm nửa chậu thịt lên và ngửi kỹ. Ngửi xong bà cố tôi còn nuốt nước miếng. Bà cố tôi tươi cười hỏi lão Tam, thịt này đâu ra vậy? Tam gia của tôi nhíu mắt, ông nói mẹ mau nếm thử đi. Bà cố tôi đưa tay lấy một miếng thịt ngũ hoa, vừa định bỏ vào miệng thì bị ông tôi nắm lấy cổ tay. Bà cố tôi bị kéo quay đầu nói, con đang làm gì vậy? Mẹ ơi, thứ này phải bỏ, không thể ăn được. Giọng ông tôi vừa rơi xuống, tam gia của tôi không vui, đại ca ý anh là sao? Nhị gia ta cũng mặt đen rồi, lão đại, anh không thể tự làm thịt ngũ hoa được, còn không để người khác hiếu kính mẹ. Tôi nghĩ anh chỉ muốn lấy của hồi môn của mẹ thôi. Ông cũng lạnh lùng nói lão nhị, lão Tam bây giờ không phải là quá ư dư giả. Mẹ đã mấy chục năm không ăn thịt ngũ hoa, đã bỏ rồi. Các người cho mẹ ăn thịt ngũ hoa là đang hại mẹ. Giọng nói của ông tôi vừa rơi xuống, bà cố tôi đã dùng tay kia lấy thịt ngũ hoa. Bà nhét thịt ngũ hoa vào miệng, ngạc nhiên nuốt xuống. Không hề. Ông tôi muốn ngăn cũng đã muộn rồi. Bà cố tôi bưng lên nửa chậu thịt ngũ hoa, nuốt xuống.
Ba vừa ăn vừa nói thơm nha. Ông tôi muốn lấy cái chậu, nhưng lại bị bà cố tôi nhìn chằm chằm vào. Bà cố tôi nhìn ánh mắt của ông tôi rất dữ dội, như thể cảnh cáo ông tôi dám cướp chậu, bà cố tôi sẽ cắn chết ông tôi. Đôi mắt bà cố tôi khiến ông tôi thấy cảm lạnh, chỉ có thể trơ mắt nhìn bà cố ăn hết thịt trong chậu đi. Ông tôi cau mày, hắn chỉ ngón tay vào em mình và mắng, đều là hai người các ngươi làm chuyện tốt. Sau này mẹ muốn ăn thịt ngũ hoa, tôi xem các bạn làm gì. Ông tôi cười thành tiếng, việc này dễ làm. Tam gia ta cứng rắn chúc mừng, đơn giản thôi. Đó là hai người. Sau này mẹ muốn ăn thịt ngũ hoa, tôi xem các cậu làm gì. Ông tôi cười thành tiếng, việc này dễ làm. Tam gia của tôi nén chúc mừng, đơn giản thôi. Ông tôi bối rối nói chuyện này dễ làm ư. Nhị gia tôi gật đầu nói mẹ ơi, thịt ngũ hoa này có thể mua được, giá đắt hơn một chút. Ngươi cũng biết ta và lão Tam nhà nghèo, miễn là mẹ có thể cho tiền, tôi có thể mua cho anh thịt ngũ hoa. Giọng của ông vừa rơi xuống, bà cố tôi thì sắc mặt thay đổi. Bà cố tôi dùng ngón tay chỉ vào tai nhị gia nói, ngươi cái xúc sinh, mày vẫn còn nhớ của hồi môn của tao. Mẹ cũng già rồi, sắp tròn 100 tuổi rồi. Còn giữ của hồi môn làm gì? Ta còn 2 ngày dưới nữa mới 100 tuổi. Nghe người trong làng nói, người trăm tuổi sẽ biến thành kẻ ăn thịt người. Làng tôi chưa bao giờ có người già trăm tuổi, cũng không biết truyền thuyết này là thật hay giả. Đôi mắt bà cố tôi xoay qua lại 2 vòng. Bà cười ha hả nói, nếu không có cái của hồi môn này, các người cũng kệ ta bị đánh chết đúng không? Bỏ rơi mẹ là một nghiệp nặng. Giọng nói của bà tôi vừa rơi xuống, nhị gia ta liền vội vàng nói, mẹ lo quá, chúng con muốn của hồi môn của mẹ chỉ là muốn hiếu kính mẹ. Nghĩ đi, mẹ giữ của hồi môn cũng không kiếm được tiền, tốt hơn là lấy của hồi môn ra và đổi thành tiền. Chính xác, chúng con chắc chắn sẽ hiếu thảo với mẹ. Bà tôi cười tê tét. Tôi thấy bà cố có răng gà trong miệng. Chẳng bao lâu bà cố tôi ngậm miệng lại. Đưa của hồi môn cho các con cũng được, nhưng ta có một yêu cầu. Nghe bà cố tôi đồng ý, đôi mắt tam gia của tôi đều có màu xanh lá cây. Mấy ngày nữa là sinh nhật lần thứ 100 của ta. Ta muốn làm lớn. Người còn nhiều, đặc biệt là trẻ em. Tìm thêm một chút để tôi vui vẻ. Tam gia ta nói, mẹ yên tâm, chắc chắn sẽ cho mẹ một nhà. Chắc chắn là được. Bà cố tôi thấy nhị gia, tam gia đồng ý, lại nhìn về phía ông tôi. Làm ngay trong sân của con. Thấy thế nào? Ông tôi cau mày. Sao tôi nghe nói người trăm tuổi sẽ biến thành kẻ ăn thịt người? Ác ôn, mẹ muốn làm một trận lớn, không phải là muốn ăn thịt người chứ? Giọng nói của ông tôi vừa rơi xuống, bà cố tôi thì sắc mặt thay đổi. Bà hung hăng nhìn chằm chằm vào ông tôi. Ta là mẹ ruột của ngươi, dám nói mẹ ruột mình là ác ôn. Đồ quái vật, có gan thì bóp cổ ta đến chết. Ông tôi cau mày, không nói chuyện. Trong làng chúng tôi chưa từng có người già trăm tuổi. Bạn biết tại sao không? Đó là vì họ không có phúc phận, không sống đến 100 tuổi. Chính xác, họ không có phúc. Mẹ tôi cười nói, nếu tôi không có chồng đáng giá, có nghĩ thế nào cũng không sống được 100 tuổi. Khi bà cố tôi nói điều này, ánh sáng trong mắt nhìn thẳng vào mắt tam gia, không nói được có điều gì kỳ lạ. Bà cố tôi lại nói, gọi cả những người già trong làng nữa. Chúc may mắn, Trần Mù cũng sắp 100 rồi. Gọi anh ta nữa. Giọng nói của bà tôi vừa rơi xuống, nhị gia của tôi đã thay đổi sắc mặt. Mời Trần Mù làm gì? Nhiều xui xẻo. Mẹ mời Trần Mù làm gì? Thật xui xẻo, lúc ta còn trẻ cùng Trần Mù có chút tình bạn. Mời anh ta đến. Thêm một đôi đồ bát. Nhị gia tôi gật đầu cũng được. Vậy thì mời Trần Mù đến đây. Tam gia của tôi nói tổ chức sinh nhật cho mẹ, chắc chắn có rất nhiều nơi phải tiêu tiền. Ba anh em chúng sĩ biên cũng không có nhiều tiền trong tay. Nếu không mẹ lấy một ít của hồi môn ra trước, ta biết mà.
Bọn súc sinh các người vẫn như vậy. Con nhớ của hồi môn của ta và biến đi. Ta sẽ lấy của hồi môn cho các anh. Giọng nói của bà cố tôi vừa rơi xuống, Nhị gia và Tam gia của tôi đã nở nụ cười trên khuôn mặt của họ. Họ lo lắng chạy ra ngoài. Tôi cũng dẫn tôi ra ngoài. Ông tôi đến bên cửa sổ, mắt nhìn vào trong nhà. Đèn trong phòng lại bị mẹ tôi tắt. Bên trong tối đen. Ông tôi cau mày, bà già này đề phòng chúng ta như đề phòng kẻ trộm, chính là căn bản không coi chúng ta là con ruột. Giọng nói của ông nội tôi vừa rơi xuống, đèn của căn phòng sáng lên. Trong phòng có tiếng bà cố của tôi, tất cả vào đi. Mấy người chúng tôi vào nhà, thấy ba tôi cầm một miếng vàng trong tay. Bà đưa vàng vào tay ông tôi, rồi dặn: để việc này cho con. Số vàng này đủ để mua 2 con lợn. Ông tôi nói đủ rồi. Không còn sớm nữa, hai người cũng về đi. Nhị gia ta cười nói mẹ, nếu mẹ còn muốn ăn thịt ngũ hoa, cho con một miếng vàng, con hứa sẽ mang thịt tới. Bà cố tôi gật đầu. Con cười tê tét. Khi bà tôi cười tê tét, tôi lại thấy răng gà trong miệng hắn, hình như dài hơn một chút. Tôi dụi mắt rồi lại nhìn, khó quá. Bà đã ngậm miệng lại rồi. Tiểu Bảo, cháu nhìn gì vậy? Tôi vội vàng lắc đầu, không nhìn gì ạ. Bà tôi nheo mắt nhìn, giống như đang đánh giá tôi. Bà cố tôi đột nhiên vươn ra 2 cái tay muốn ôm tôi, làm tôi giật mình. Tôi vội vàng trốn sau lưng ông tôi, chỉ dám lộ ra một ánh mắt nhìn bà cố. Thấy tôi né tránh, bà cố tôi mặt nụ cười cứng đờ. Cháu trốn cái gì? Lại đây để bà cố ôm. Tôi không đi. Giọng tôi vừa rơi xuống, bà cố tôi thì sắc mặt thay đổi. Bà ta cười không cười nói lại đây. Lâu quá không ở cùng cháu, tối nay cháu sẽ ở với bà nhé. Bà cho cháu viên kẹo để ăn. Tôi không nói gì cả. Bà cố tôi sắc mặt bực dọc quát: nuôi con cái có ích gì, nên bóp cổ mày. Giọng nói của bà tôi vừa rơi xuống, ông tôi đã bế tôi lên. Tiểu Bảo bảo là cháu trai của con. Nếu có chuyện gì xảy ra với Tiểu Bảo, không ai được sống.